Hello các bạn. Trong thực tế thì rất nhiều các em, các cháu, học sinh nó rất sợ làm toán trừ. Làm toán cộng rất là tốt, nhưng mà làm toán trừ lại ngán, lại sợ. Nhất là cái trừ có nhớ ha. Rồi 100 trừ số có 2 chữ số, hoặc là 1000 trừ số có 3 chữ số. Các em rất là ngán. Vậy có cách nào giúp các em đỡ sợ cái phép trừ này không? Thì thưa là có cái bí quyết tính nhẩm để giúp các em là làm toán trừ cho nó thuận lợi. Nhất là đối với các em mà sợ sợ các cái bài toán mà 100 trừ 2 chữ số, rồi 1000 trừ 3 chữ số, hoặc là 10.000 trừ 4 chữ số, 100.000 trừ 5 chữ số, vân vân. Rồi hôm nay thì Kinh Mẹo hay xin chia sẻ cái đó ha. Trước hết là toán 100 đi. Đó, ví dụ chúng ta có phép tính là 100. Ví dụ 100 trừ 46 đi. Đấy, trừ 46. Thì cách nào giải quyết cho nó nhanh? Thì nó có cái công thức các bạn. Công thức là cái bước 1 là chúng ta lấy cái số 10 trừ cho cái số đơn vị. Trong cụ thể của cái phép toán này, tức là chúng ta lấy 10 trừ 6 sẽ còn 4. Và các cái số tiếp theo, bước 2, các số tiếp theo chúng ta cứ lấy 9 để trừ là xong, ra kết quả luôn. Ví dụ khỏi cần bận tâm gì hết, số 4 này cứ lấy số 9 trừ là nó ra số 5. Đây là kết quả phép tính bằng 54. Là đơn giản phải không các bạn? Rồi, hoặc chúng ta ví dụ chúng ta có một cái bài toán khác, 100 trừ 73 chẳng hạn. Thì kết quả bằng bao nhiêu? Đó, nếu nắm công thức rồi thì các em sẽ ghi ngay đây là 7, đây là 2. Kết quả rất là nhanh. Tại vì đối với hàng đơn vị cứ lấy 10 trừ 3. Còn đối với hàng chục, hàng trăm, hàng ngàn vân vân, cứ lấy là số 9 trừ cho cái số ở dưới là ra kết quả. Rồi chúng ta thử cái phép tính 1000 đi ha. 1000 đó, trừ 385 chẳng hạn vậy. Thì kết quả là bằng bao nhiêu? Đơn giản, bên đây các em nó sẽ ghi ngay, nếu nó nắm công thức là nó sẽ ghi ngay. Đó, bằng 615. Theo cái công thức, là lấy 10 đối với số đơn vị, lấy 10 trừ cho cái hàng đơn vị của số bị trừ. Đó. Còn đối với cái số hàng chục, hàng trăm thì cứ lấy 9 trừ, ra được bao nhiêu thì chúng ta ghi ở dưới là nó thành kết quả. Rồi chúng ta chỉ cần chúng ta sẽ kiểm tra hai bài toán này bằng máy tính ha. Hãy bấm đi. 100 trừ 73, 100 trừ 73 bằng đây 27. Kết quả là 27 này. Đó, 1000 trừ 385, 1000 trừ 385 bằng 615. Đây. Kết quả chính xác ha. Rồi. Rồi vậy chúng ta thử một cái bài toán bất kỳ. Đó, ví dụ ghi đại đi, mấy con số 0 đó. Đó, rồi là trừ ở dưới một khúc. Rồi coi kết quả nó ra sao. Và làm thế nào coi nó có nhanh không. Rõ ràng ở đây bằng 2, ở đây bằng 2, ở đây bằng 3, ở đây bằng 4 và ở đây bằng 5. Đó, kết quả là như vậy. Ghi ra ngay luôn. Không cần phải tính toán gì cho nó nặng nhọc rồi mượn 10 rồi trừ cái này cái kia vậy hết. Để chúng ta thử cái phép toán này đi nha. 5 số 0. 1, 3, 5 số 0. Ủa 6 không? Đúng rồi, 5 con số 0. Trừ 4, 5, 6, 7, 8. Trừ
4, 5, 6, 7, 8 bằng 5, 4, 3, 2, 2. Thì kết quả chính xác hay các bạn? Đây 5, 4, 3, 2, 2. Đó là bí quyết để làm các cái phép tính tròn trăm, tròn ngàn, tròn 10.000, tròn triệu, tròn 100 triệu gì đó. Đó, phép tính trừ. Rất nhiều em sợ cái phép tính đó, bị nó là cái cấp độ toán trừ cao nhất, số 0 mà trừ cho các cái số kia, cấp độ là toán trừ cao nhất, số nào cũng phải mượn hết đó, số nào cũng phải mượn, số nào cũng phải tính ngược, cho nên các em rất là ngán. Đó thì đó là một cái nội dung. Cái nội dung hôm nay là vậy thì các cái phép trừ còn lại làm sao cho nó đơn giản. Có cái phép trừ nào cho nó đơn giản không? Có, các bạn có cách để làm cho biến các cái phép tính trừ nó trở nên đơn giản hơn. Cái công thức chung đối với toán trừ á, chúng ta ví dụ bằng một bài toán đơn giản trước. Đó, của nhà trường giảng dạy á, các em phải học và làm theo, đó là 13 trừ 3 trừ 9 không được, 11 thành 13, 13 trừ 9. Sau đó các em mới đếm lên là 9, 10, 11, 12, 13, tức là được 4 đơn vị thì mới bằng 4. 1 trừ 1 hết không. Như vậy phép toán này là 13 trừ 9 bằng 4. Còn cách mà để tính nhẩm cho nó nhanh thì chúng ta làm như thế này. 13 trừ 9, chúng ta cứ lấy 10. Cái bước 1 là lấy 10 trừ cái hàng đơn vị, trừ mọi số, sau đó tới hàng chục, và sau đó thì cộng với số bị trừ, tức là lấy số cộng ngược với số ở trên. Giải thích cái công thức thì nó đơn giản, nhưng nói chung là cứ lấy 10. Đối với phép tính trừ thì cứ lấy 10 trừ cho cái số trừ này, số dưới này nè, rồi cộng ngược lên trên, được bao nhiêu thì ghi ở đây. Như vậy 10 trừ 9 bằng 1, 1 cộng 3 bằng 4. Rồi, bên đây là trả 1 thì bằng 0. Đó, cái công thức đơn giản là như vậy. Rồi chúng ta thử ví dụ nha. Đó, ví dụ chúng ta có phép tính là 36 trừ 18. Đó, thì cách tính thế nào? 10 trừ 8 bằng 2 cộng 6 bằng 8. Trả 1, 3 trừ 2 bằng 1. Kết quả là ra là bằng 18. Ví dụ như dài hơn, một cái chữ số dài hơn. Ví dụ như là 6, 7, 7, 8. Đó. Trừ cho 2, 9, 9, 9. Thì trừ thế nào? Rồi chúng ta giải quyết bài toán này nha các bạn. 10 trừ 9 bằng 1 cộng 8, chúng ta sẽ được 9. 9 trừ 9 bằng 0 cộng 7, chúng ta được 7. 9 trừ 9 bằng 0 cộng 7 được 7. Đó, trả 1 ở đây, 6 trừ 3, chúng ta còn 3. Rồi, chúng ta thử kết quả của bài toán này nha. 6, 7, 7, 8 trừ 2, 9, 9, 9. 6, 7, 7, 8 trừ 2, 9, 9, 9 bằng 3, 7, 7, 9. Đây, kết quả đây. 3, 7, 7, 9, chính xác. Ở đây chúng ta lưu ý nha. Đó là theo nguyên tắc thông thường là cứ cái số trên mà trừ số dưới mà nhỏ hơn là có nhớ phải có 11. Cho nên tới số cuối cùng này nè, chúng ta phải trả. Hồi nãy các cái số này chúng ta lấy 9 để trừ. Là do chúng ta có 11 rồi. Do 11 rồi. Cho nên chỉ lấy 9 thôi. Trả lại 1 cho bên này. Đó, còn tới số cuối cùng 2 này chúng ta phải trả 1. Cho nên 6 trừ 3 còn 3. Rồi, như vậy cái công thức chung thì chúng ta nhớ rồi ha. Đó, và trong đó nó có hai cái dạng đặc biệt. Từ cái công thức này chúng ta suy ra nó có hai cái công thức, hai cái trường hợp đặc biệt. Đó, mà không biết các bạn có nhận ra không? Đây,
ví dụ số 93 trừ 5 thì nó bằng cái gì? Khỏi cần lấy 10, lấy 5 rồi gì hết, cứ lấy cái số 5 cộng ngược lên với cái số ở trên. Và bên hàng chục chúng ta giảm 1, tức là bên phía bên hàng chục chúng ta giảm 1 là sao? Là kết quả luôn. Nếu như hai chữ số 84 trừ 15 thì ở đây chúng ta cứ lấy 5 cộng 4 bằng 9. Đó. Rồi, bước 2 là trả 1. 8 trừ 2 chúng ta còn 6. Đã như vậy là trường hợp không có nhớ thì chúng ta trừ bình thường thôi. Đó, đây là trường hợp đối với số 5. Liên quan tới cái số 5 thì chúng ta có cái trường hợp như vậy để cho các em nó bớt phải trừ ngược. Ví dụ như 12 trừ 5 đó, thì cứ lấy cộng lên là nó ra kết quả. Đó, như vậy là đối với cái phép trừ số 5 á, thì chúng ta chỉ cho các em cái mẹo như vậy, cứ cộng ngược lên cái số bị trừ ở trên là nó ra kết quả. Đó. Ví dụ như 12 trừ cho 5, 5 cộng 2 là bằng 7 là nó ra luôn kết quả. 14 trừ 5, ví dụ vậy. 5 cộng 4 bằng 9 là nó ra luôn kết quả. 13 trừ 5, ví dụ vậy. Đó, thì 5 cộng 3 bằng 8 ra luôn kết quả. Đó là đối với những phép tính trừ đặc biệt đối với số 5 đó nha. Còn những cái con số kia thì chúng ta vẫn làm bình thường. Đó, hoặc là áp dụng cái mẹo hồi nãy thì chúng ta áp dụng từ đầu tới cuối cho nó triệt để. Thì nó sẽ giúp giải quyết các cái bài toán trừ rất là nhanh chóng. Và cái trường hợp đặc biệt thứ hai nữa, đó là cái trường hợp đối với con số 9. Số 9 cũng khá đặc biệt. Dạ. Một số trừ với số 9 thì kết quả có cái mẹo nào để nhớ, để tính nhẩm cho nó nhanh không? Đó, ví dụ 17 trừ 9. Trừ mấy số 9 này là nó tương đối khó khăn nhất, nó lâu lắc nhất. Đó, thì cái đơn giản nhất là cứ lấy con số trừ đó cộng thêm 1. Lấy con số ở trên đó, con nào mà đi trừ 9 là cộng thêm 1. Như vậy kết quả đây là bằng 8, trả 1 bên đây không. Đó, đơn giản vậy. Ví dụ 24 trừ 9. Cứ lấy số trên này là cộng 1, nó sẽ bằng được 5. Trả đến 1, 2 trừ 1, còn 1, bằng kết quả là 15. Đó. 36 trừ 9. Cứ lấy số 6 này cộng thêm 1, chúng ta sẽ được 7, trả 1 ở đây. 3 trừ 1 bằng 2, kết quả là 27. Đó, như vậy là chúng ta sẽ hình thành được cái quy tắc. Đó là một số trừ 9 thì lấy số bị trừ cộng thêm 1 là ra kết quả. Còn sau đó thì chúng ta nhớ trả 1 về cho hàng chục. Lý do số 9 là số lớn nhất trong các số tự nhiên, cho nên tất cả các số bị trừ cho nó đều phải nhớ, đều phải mượn. Đều phải mượn 1 hết á. Tức là mượn 10 hết á. Thành ra sau khi trừ xong thì nhớ phải trả. Đó, ở 1 ở đây nếu chúng ta trả rồi trừ thì nó trả về không. 2 ở đây chúng ta mượn rồi chúng ta trả thì nó sẽ còn 1. 3 ở đây mượn trả rồi sẽ nó còn 2. Đó, thì hy vọng hôm nay với những cái mẹo làm các cái phép tính trừ, trong đó có 2 cái mẹo đặc biệt đối với phép tính trừ của số 5, phép tính trừ số 9, và các cái mẹo làm phép tính trừ trong phạm vi số tròn trăm, tròn ngàn, tròn chục ngàn, tròn trăm ngàn, tròn triệu, vân vân, thì hy vọng sẽ giúp được là các em, các cháu nó học toán trừ tốt hơn, đỡ ngại hơn, đỡ bị chép phạt hơn. Rồi, video đến đây thì xin phép kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chúc sức khỏe các bạn và chào tạm biệt. Hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.